qua, Trung tâm Chính trị huyện Thoại Sơn tổ chức khai giảng lớp bồi dưỡng vấn đề dân tộc, tôn giáo và chính sách dân tộc tôn giáo năm 2022. Trong thời gian 6 ngày học tập, 60 học viên được tiếp thu quán triệt một số nội dung về dân tộc tôn giáo trên thế giới, đặc điểm cộng đồng Việt Nam, công tác dân tộc và chính sách tôn giáo của Đảng và Nhà nước, nhiệm vụ của tổ chức cơ sở đảng và đảng viên trong thực hiện chính sách dân tộc và tôn giáo trong đời sống xã hội, đảng viên với tín ngưỡng tôn giáo, tình hình tín ngưỡng tôn giáo ở Việt Nam.